Và bây giờ hãy cùng Fahoka lội ngược dòng sông Nin trở về lịch sử của Ai Cập cổ đại huyền thoại. Thật ra thì ở Cairo này có tới 3 bảo tàng nha. Và Fahoka đã có mặt tại bảo tàng văn minh Ai Cập. Đây chính là nơi mà chứa nhiều xác ướp nhất ở Ai Cập. Mình vào trong để xem. Đây là nơi an nghỉ mới của các xác ướp pharaoh cổ đại, một nơi được canh gác nghiêm ngặt như một cung điện hoàng gia. Các xác ướp hoàng gia đang an nghỉ thiên thu như trong tẩm cung hoàng triều dưới tầng hầm của bảo tàng mới ở thủ đô. Gọi là xác ướp của một con cá sấu sông Nin rất là khổng lồ luôn. Đây là để hiến tế lên thần Sobek, một vị thần cũng khá là nổi tiếng trong tôn giáo Ai Cập, đó chính là thần Sobek. Mình người nhưng mà đầu là cá sấu. Người Ai Cập dân cúng cá sấu, vị thần cai quản sông Nin, để cầu một cái mùa vụ tốt tươi cũng như là được an toàn khi mà di chuyển ở trên sông Nin, không bị cá sấu ăn thịt. Trong các hầm mộ thì người ta còn tìm thấy ngoài những cái vật dụng cá nhân, trang sức, mỹ phẩm, đồ dùng trong hoàng cung thì người ta còn thấy rất là nhiều xác ướp của các động vật, nào là mèo, khỉ, cá sấu, được tuẩn tán chung với các hoàng đế và nữ hoàng Ai Cập. Đây là những quan tài vào thời của La Mã nha, cũng được điêu khắc bằng đá hoa cương rất là khổng lồ và được điêu khắc quá đẹp rồi. Hình ảnh gì đâu mà giống như là bắn bằng tia laser bằng công nghệ hiện đại vậy đó. Và còn điêu khắc bằng đá nguyên khối, gương mặt nè, pharaoh quá đẹp luôn. Ồ, đây là xác ướp cổ nhất của Ai Cập, có tên là Ginger. Đây là một xác ướp tự nhiên nha, nhờ khí hậu khô nóng mà đã quéo khô lại ở trên sa mạc. Tuổi đời xác ướp của thanh niên khoảng 20 tuổi này là 5.400 năm, tức là niên đại khoảng năm 3.400 trước công nguyên. Nguyên nhân cái chết khi khám tử thi đó là anh đã bị sát hại do ai đó đâm từ phía sau nên tư thế mới nằm sấp như vậy. Đây là xác ướp của một thường dân, nhưng mà nổi tiếng không thua gì các xác ướp của các pharaoh đâu nhé mọi người ơi. Đây một cái quan tài của người Ai Cập cổ rất là dày ha, trong đó thì tới ít nhất là khoảng 4 đến 5 lớp người ta chồng như vậy, và hoàn toàn là bằng gỗ luôn. Đi qua đây chúng ta sẽ thấy được tử thư. Đây là tử thư Ai Cập được tìm thấy duy nhất, dài tới 20 mét, 3.400 năm. Trên này thì sẽ ghi những cái hướng dẫn mà để cho người chết có thể bước qua thế giới bên kia. Đây là những xác ướp rất là nổi tiếng chỉ sau lăng mộ của vua Tutankhamun nhờ độ nguyên vẹn khi mà được tìm thấy. Bộ đôi xác ướp này có tên là Yuya và Thuya, thuộc tầng lớp quý tộc nha, cực kỳ quyền lực và có sức ảnh hưởng trong vương triều thứ 18 khoảng năm 1390 trước công nguyên. Cả hai xác ướp này chính là phụ mẫu của nữ hoàng Thiê, là vương hậu của vua Amenhotep III. Nói túm lại thì bộ đôi xác ướp này mà chúng ta đang thấy đây đó chính là ông bà ngoại của pharaoh Akhenaten và là ông bà cố của pharaoh Tutankhamun. Cả hai xác ướp đều thọ khoảng là 60 tuổi. Điều kỳ lạ là hai người này không phải là bậc vua chúa pharaoh nhưng lại được chôn cất và mai táng ở trong thung lũng các vị vua, và số lượng châu báu tùy tán theo không thua gì các bậc đế vương hết á. Một điều bí ẩn nữa là xác của họ còn bảo quản, thậm chí là còn tốt hơn các pharaoh khác. Cả hai đều còn tóc, da và móng. Các nhà khảo cổ học phát hiện là lăng mộ của họ đã bị 3 lần đột nhập, nhưng mà vì sao các châu báu tùy tán lại không bị mất đi như các pharaoh khác? Điều đó cho thấy là thân phận của bộ đôi xác ướp này cực kỳ quyền lực. Đây là lăng mộ nổi tiếng của Tutankhamun. Tại sao lăng mộ của vua Tut lại nổi tiếng như vậy? Bởi vì còn giữ được nguyên vẹn và thậm chí là vàng bạc châu báu trong đó cũng còn y nguyên luôn. Vua Tut là con đẻ của một vị pharaoh nổi tiếng trước đó chính là Akhenaten. Để hiểu rõ hơn về thân phận và lăng mộ đặc biệt này thì mời mọi người coi lại vlog trước đó ha. Một điều để nhấn mạnh ở đây đó chính là xác ướp của vị vua đoản mệnh mới có 18 tuổi này hết sức nổi tiếng là vì một cái lời đồn đại về lời nguyền ớn lạnh của các vị pharaoh liên quan tới cái chết của các nhà khảo cổ học. Vị pharaoh này chỉ là kết quả của mối quan hệ loạn luân ở trong hoàng tộc pharaoh. Cha của Tutankhamun là ông vua kỳ lạ Akhenaten đã cưới quý bà trẻ, tức là chị ruột của mình, để rồi sinh ra vua Tut. Bởi vậy khi khám nghiệm tử thi, các nhà khảo cổ học cho thấy ông đã bị tàn tật và có lẽ vì thế mà ông đã chết sớm và đoản mệnh. Tiếp theo đây chính là xác ướp của vị pharaoh vĩ đại nhất của Ai Cập cổ đại, đó chính là Ramesses II. Chắc là ai cũng biết về câu chuyện hoàng tử Ai Cập.
Ngày xưa thì ít nhất coi phim hay là đọc truyện rồi ha, về 10 điều răn của nhà tiên tri Môi-se, và ai đã là người đàn áp người Do Thái để cho thượng đế phải tức giận và trút xuống 10 thiên tai xuống đất nước Ai Cập ngày xưa. Và đây, đó chính là Ramses II, lăng mộ của Ramses II nằm ở đây. Câu chuyện kể rằng thì Seti I là cha của Ramses II là người đã ra lệnh cho giết hết tất cả những đứa trẻ sơ sinh là người Do Thái, nhưng mà chỉ có một đứa trẻ duy nhất là Moses được mẹ của ông bỏ vào một cái nôi và thả xuống dòng sông Nin. Trong lúc đó thì chị gái của Ramses II lúc đó đang là công chúa vớt được Moses và sau đó nhận làm em nuôi của mình luôn. Đó thì Moses vô tình trở thành một người của hoàng gia và trở thành anh em với Ramses II. Ông chính thức trở thành hoàng tử không chính thống, và khi sau đó thì Ramses II là người đã kế thừa ngai vàng. Ông chính là đại đế đã cho xây dựng rất là nhiều những cái công trình với những công trình nổi tiếng như là Abu Simbel, và những cái bức tượng của ông cũng cực kỳ lớn. Ramses II là một người cực kỳ có thế lực, có tiếng nói. Vợ của ông là Nefertari cũng là một người hoàng hậu có một hầm mộ cực kỳ đẹp ở trong quần thể, lăng mộ của các nữ vương. Mọi người thấy thì dưới thời cai trị của Ramses II thì Ai Cập phải trải qua những trận thiên tai do thượng đế đổ xuống, nào là dịch bệnh, thất bát mùa màng, rồi mưa đá, nạn châu chấu rất là nhiều luôn. Còn trong khi bây giờ hầm mộ của ông cũng bị trong một cái tình trạng rất là hư hại và phải đóng cửa. Nhưng về đồn đại thì ông đã làm cơn thịnh nộ của Chúa Trời và ông phải chịu đựng sự trừng phạt từ Thiên Chúa. Đến bây giờ thì nơi an nghỉ của ông cũng không yên giấc nữa. Ôi, quá trời khổng lồ luôn, bức tượng của Pharaoh Ramesses đệ nhị. Quá trời bự rồi, bức tượng nhưng mà điêu khắc bằng đá nguyên khối khổng lồ như vậy với một cái tư thế hiên ngang tiến về phía trước. Hồi trước thì mình thấy là trong phim họ tái hiện lại cảnh đó là ông cho điêu khắc và xây dựng rất là nhiều đền đài, đặc biệt là những cái bức tượng khổng lồ của ông. Có những bức tượng mà bằng với hình dáng của kim tự tháp luôn. Hồi đó mình tưởng đó là phim phóng đại, vậy là có thiệt nha. Ông đã cho xây dựng những cái bức tượng và thể hiện cái quyền lực của mình. Hình dáng của ông rất là khổng lồ như vậy. Một bức tượng thôi mà gần cả 20 mét luôn. Wow, quá trời khổng lồ rồi vậy. Bự lắm luôn á. Đất mẹ chạy. Và thật ra thì người ta tin rằng những cái nạn thiên tai ập xuống vào thời của Ramses II là có thiệt. Bởi vì người ta nghiên cứu là do tình trạng biến đổi khí hậu nên ngày xưa có những trận thiên tai với Ai Cập cổ đại. Ramses đại đế, một vị pharaoh cai trị lâu nhất Ai Cập cổ đại. Thời gian trị vì của ông lên tới 60 năm và tuổi thọ ông lên tới gần 90 tuổi. Trong khi ông đăng cơ khi mới có khoảng 20 tuổi thôi. Cha của ông chính là Seti I và hoàng hậu Thuya. Và giá mắc nhất là tới 2.000 pound, là khoảng 1 triệu tiền Việt. Đó là lăng mộ của vị pharaoh Seti I. Như là mình đã tham quan thì có thể thấy lăng mộ của Ramses đại đế hầu như đã bị cướp bóc và tàn phá hết. Nhưng mà cũng hên là các nhà khảo cổ cũng đã tìm được thi hài xác chết là xác ướp của ông. Khi mà tìm thấy xác ướp của ông thì ở trong tình trạng đó là tại bị mục nát rồi bị thối rữa, bị móc meo nữa, xém bị mục rửa hết. Bởi vậy mà phải đưa đi chữa trị ở nước ngoài, là đi sang Paris bên Pháp á. Sau 3.000 năm thì ông là pharaoh duy nhất của Ai Cập cổ đại mà có hộ chiếu để đi ra nước ngoài luôn nha, đi qua Paris để chữa bệnh, là để đi chiếu xạ. Rồi ông cũng được cấp hộ chiếu luôn và đi lại. Và khi mà tới Paris khoảng thế kỷ 19 thì ông còn được chào đón và nghênh đón giống như là một thủ tướng vậy đó, rất là hoành tráng. Bởi vì ông cũng là một đại đế. Đây chính là nơi mà chứa nhiều xác ướp nhất ở Ai Cập. Quý vị đang được xem lại nghi thức hộ giá các xác ướp hoàng gia xuyên thủ đô Cairo để rời khỏi bảo tàng Ai Cập, nơi xác ướp được lưu giữ hơn 100 năm nay, để đến với bảo tàng văn minh Ai Cập quốc gia. Ai Cập đã tổ chức lễ rước xác ướp hoàng gia hoành tráng. 22 xác ướp hoàng gia được chuyển tới viện bảo tàng mới để trưng bày. Buổi lễ long trọng này có tên cuộc diễu hành vàng của các pharaoh. Để chuẩn bị cho lễ rước,
Ban tổ chức đã cho làm những cỗ xe đặc biệt dành cho các vị vua của Ai Cập cổ đại, mang biểu tượng thống nhất và viết tên của mỗi người bằng tiếng Ả Rập, tiếng Anh và chữ tượng hình. Họ được chào đón như một nguyên thủ quốc gia với 21 phát đại bác và được truyền hình trực tiếp với sự kiện quy mô quốc gia. Cuộc tranh giành quyền lực và quyền cai trị vương triều, những âm mưu hạ sát Pharaoh, những cái chết bí ẩn, nhiều thân thế mù mờ và những lời nguyền ma mị. Bí ẩn phi cơ cổ đại. Mà có biết thì các pharaoh ngày xưa được ví như là những vị thần, họ sánh ngang như những vị thần cai trị vương quốc của mình để làm một cái đế chế hưng thịnh. Bởi vậy mà mỗi một pharaoh lên ngôi thì sẽ có một cái ngôi đền để tôn thờ một pharaoh đó. Đây chính là vương triều thứ 19, được xem là vương triều hưng thịnh nhất, cường thịnh nhất và mạnh nhất của Ai Cập cổ đại. Khi mà họ đã mở rộng lãnh thổ của mình đến rất là nhiều và chiếm đóng các vương quốc cổ ngày xưa. Thật ra thì ngôi đền này không có nhiều người tham quan bởi vì đã bị tàn phai khá là hư hỏng nhiều lắm. Nhưng mà đặc biệt là trên ngôi đền này có một cái điêu khắc mà người ta nghi đó chính là những cái thiết bị công nghệ hiện đại cổ xưa mà người Ai Cập cổ đại đã phát triển ra. Đâu rồi? Hoặc chắc qua bên này nữa. Đây là những chữ tượng hình khiến các nhà nghiên cứu đau đầu bởi vì đây là những phương tiện tối tân mà thời đại ngày nay mới có. Chẳng lẽ cách đây hơn 3.000 năm mà người Ai Cập đã sở hữu những trực thăng, máy bay và tàu ngầm hay sao? Hay là ai đó đã thấy những cái phi thuyền của người đến từ hành tinh khác rồi khắc lên trên tường của ngôi đền như vậy? Cho tới nay thì các nhà nghiên cứu vẫn chưa lý giải được ý nghĩa của những chữ và hình ảnh phi thuyền như thế này. Còn mọi người nghĩ sao? Bí ẩn địa đạo dưới kim tự tháp. Ai Cập nổi tiếng với những công trình kim tự tháp khổng lồ, nơi được cho là nơi ăn nghỉ thiên thu để chạm tới thiên giới cho các vị pharaoh quyền lực. Có tới 138 kim tự tháp trải dài trên khắp đất nước Ai Cập. Ngoài 3 kim tự tháp nổi tiếng nhất ở trên cao nguyên Giza, còn có một kim tự tháp nữa chứa rất nhiều bí ẩn và là kim tự tháp lâu đời nhất của Ai Cập, đó chính là kim tự tháp bậc thang. Đây chính là hành lang chính để dắt vào bên trong kim tự tháp Doge. Đây chúng ta sẽ vào đây. Đây được gọi là Cobra Wall, tức là bức tường của những con mãng xà. Wow! Kim tự tháp đầu tiên trên thế giới là đây. Step Pyramid, 6 bậc thang. Rất là nhiều du khách tới Ai Cập nhưng mà bỏ qua kim tự tháp đầu tiên trên thế giới này. Đây chính là một cái công trình được xây vào khoảng năm 2700 năm trước công nguyên, tức là trước những cái kim tự tháp của Giza luôn. Đây chính là Step Pyramid với 6 bậc, chiều cao là khoảng 62 mét thôi. Đây là cái công trình mà đánh dấu sự chuyển giao giữa các công trình bằng đất nung, sau đó thì chuyển sang bằng đá ở Ai Cập cổ đại. Trước 3.000 năm trước công nguyên, các kim tự tháp chỉ là những cái mastaba rất là nhỏ. Tới phát triển lên cỡ năm 2940 trước công nguyên thì được xếp chồng lên, các mastaba được xếp chồng lên nhau và cao hơn. Rồi tới năm 2670 trước công nguyên thì có thêm kim tự tháp là những cái mastaba người ta sẽ đắp cao hơn, hơi ra hình dáng của kim tự tháp nhưng mà chưa có hoàn hảo lắm và được đào sâu xuống dưới để chôn cất các pharaoh. Từ sau đó trở đi thì mọi người thấy là hình dạng của kim tự tháp ngày càng nguyên mẫu, dần hình thành một cái kim tự tháp rất là hoàn hảo, hoàn chỉnh. Thậm chí là người ta cũng có thể xây thêm những căn phòng là các chamber ở bên trong của kim tự tháp với những cái bậc thềm, bậc thang và lỗ thông gió. Công trình này được xây dựng qua rất là nhiều giai đoạn nha. Thì ngày trước là người ta chỉ xây một cái nền ở bên dưới thôi, rồi sau đó sẽ đắp lên từng mảng. Và công trình này có nhiều bậc thang để xếp chồng lên như vậy. Và đá thì không có bự và khổng lồ, nặng như là các công trình ở trên cao nguyên Giza, bởi vì đã tồn tại gần 5.000 năm. Công trình này thì được xây dựng bởi cho pharaoh Dose, là người đã mở ra vương triều thứ 3 của Ai Cập cổ đại. Đó chính là hình mẫu mà để các pharaoh sau này qua rất là nhiều thế hệ thì người Ai Cập đã có kinh nghiệm hơn trong việc là xây dựng các kim tự tháp. Địa cung ở bên dưới là có tới 16 lối đi vào nha. Bởi vì 16 lối đi vào đó, thứ nhất người ta nói là để đánh lừa những tên trộm mộ không biết đường nào để tìm vào cái huyệt mộ chính của nhà vua. Lý do thứ hai đó là những cái đường đó là để các pharaoh tìm sang thế giới sau khi chết. Và cũng như số phận của các kim tự tháp khác, vào khoảng thế kỷ 18 người ta bước vào kim tự tháp này để khai quật thì không có bất kỳ vàng bạc châu báu, đồ tuẩn tán hay là lăng mộ cũng trống rỗng. Không hề có xác ướp của pharaoh nằm ở trong đó bởi vì đã bị trộm mộ vào thời Ai Cập cổ đại. Đây chính là khu vực
Memphis, gọi là cố đô của Ai Cập cổ đại ngày xưa. Vào triều đại thứ tư thì pharaoh Dose đã đặt cố đô của mình tại Memphis, và đây chính là khu vực nghĩa trang ở Saqqara. Thật ra thì kim tự tháp nổi tiếng nhất là quần thể kim tự tháp Giza thôi, nhưng mà thật ra Ai Cập cổ đại ngày xưa thì có tới khoảng 100 kim tự tháp rồi nha. Mọi người thấy vào kỹ thuật xây dựng cổ đại, kim tự tháp đầu tiên là những cái viên đá không quá bự, không quá to ha, và được mài rất là thô sơ, không có hoàn hảo là 4 góc vuông, và cũng rất là nhẹ. Cái này một người bưng chắc cũng được luôn đó, rồi chắc chồng lên. Xa xa là mình thấy kim tự tháp đỏ nha, kim tự tháp đỏ với kim tự tháp trắng. Dọc theo đây mình thấy bóng dáng của nhiều kim tự tháp ở trên sa mạc lắm. Kim tự tháp bậc thang Dose thì có nhiều lối đi vào nha. Người ta ước tính là có khoảng tới 16 lối đi vào, nhưng mà thật ra thì có 2 lối đi chính là lối phía nam và lối phía bắc thôi. Đây là lối phía nam để đi vào bên trong phần mộ. Rồi bây giờ chúng ta hãy đi vào lăng mộ của pharaoh Dose. Đây là đường huyệt mộ ở bên dưới nha, cũng rất là sâu, có những cây cột chống đỡ. Mà ở dưới mọi người thấy xung quanh đây cái nền đất là bằng giống như đá núi vậy đó, rồi người ta sẽ đục vào bên dưới để đi vào bên trong. Ở đây mình đi rất là thoáng, là cao, chứ không phải như bên kia. Đây là điểm cuối rồi. Trời ơi, đây là nhìn xuống dưới nè, huyệt mộ nằm dưới nè. Trời ơi, cao quá vậy. Trời ơi, quá trời khổng lồ luôn. Đây mình thấy là còn có những cái lối đi khác nữa nè. Ở dưới có rất là nhiều lối đi đó. Ở đây có một cái lối đi khác nữa nè. Ở bên dưới đó chính là nơi chứa quan tài của pharaoh. Nhưng mà khi mà người ta tìm tới đây thì không thấy xác ướp của pharaoh nữa, mà đã biến mất cùng với nhiều đồ châu báu đã bị cướp đi. Thì ở trên đây chính là những viên gạch của kim tự tháp. Thì người ta đặt ra giả thuyết là làm sao để có thể đưa quan tài của pharaoh xuống sâu như vậy, thì người ta ngày xưa đã đổ cát, rồi sau đó sẽ thả cát ra, rồi quan tài của nhà vua pharaoh sẽ được di chuyển đi xuống đáy. Với các kim tự tháp sau này thì lăng mộ của pharaoh sẽ được đặt ở trên, ngay giữa trung tâm của kim tự tháp. Còn ở lăng mộ đầu tiên thì lăng mộ của Dose, pharaoh sẽ được đưa xuống tuốt ở dưới tầng hầm, ở trong lòng đất luôn. Và trong lòng đất không phải là đất đá nữa, mà toàn là đá giống như núi gì đó, mà người ta đục vào trong này sâu xuống tận bên dưới luôn. Dưới còn có rất là nhiều đường để đi vào nữa. Quá trời bí hiểm rồi. Sao mà có thể đục được cái lỗ bự như vậy trời. Một cái đường hầm mà bự thì ghê dưới luôn. Sau đó thì chúng ta sẽ đi dọc theo dòng sông Nin để xuống thung lũng của các vị vua, để viếng các lăng mộ rất là quan trọng của những người pharaoh nổi tiếng. Thật ra thì nhiều người nói chính Ai Cập đã tạo ra các kim tự tháp, nhưng mà theo mình chính xác hơn đó chính là chính các kim tự tháp mới tạo ra một Ai Cập. Bí ẩn những quân tài đá. Gần kim tự tháp Dose, khu vực chôn cất dưới lòng đất nằm ở nghĩa trang hoàng gia Saqqara, người ta phát hiện hơn 20 chiếc quan tài bằng đá granite khổng lồ, mỗi chiếc thì nặng từ 70 đến cả 100 tấn. Chỉ riêng cái nắp quan tài bằng đá thôi đã khoảng 30 tấn rồi. Chúng được chạm khắc cực kỳ tinh xảo với những cái cạnh vuông vức, bề mặt thì nhẵn bóng như là gương. Bí ẩn ở đây là làm cách nào mà người Ai Cập cổ đại có thể vận chuyển những chiếc quan tài đá nặng như thế vào trong lòng đất. Mục đích sử dụng của những chiếc quan tài này là gì khi mà không có bất kỳ xác ướp nào được tìm thấy. Hơn nữa thì những chiếc quan tài có kích thước khổng lồ chắc chắn không phải là dành cho người phàm. Một câu hỏi khiến cho các nhà khoa học đau đầu, đó chính là người Ai Cập đã dùng vật liệu gì để mà có thể mài và cắt đá với độ nhẵn mịn, bóng loáng và phẳng lì như thế kia. Người ta nghi là hòm đá này dùng để chứa những cái năng lượng huyền bí, hay là để sử dụng cho những mục đích nghi lễ bí hiểm nào đó. Tới nay thì chưa có bất kỳ manh mối nào có thể giải mã được bí ẩn này. Tiếp theo chúng ta hãy quay trở lại với bảo tàng quốc gia Ai Cập. Nơi này chứa những chiếc quan tài được mang về trên khắp lãnh thổ đất nước Ai Cập. Nổi bật nhất ở đây là một chiếc quan tài bị dang dở bỏ lăn lóc bởi vì nó bị lỗi. Nhìn kỹ thì chúng ta sẽ thấy là hình như người kỹ sư cổ xưa đang sắp hoàn thành chiếc quan tài đá này thì thấy là nó bị lỗi vì đường cắt nó bị lệch, xéo ngang một chút, nên đây được coi là một sản phẩm không sử dụng được nữa. Nhưng mà có một điểm khiến cho ai nhìn vô cũng phải hú hồn, vì vết cắt này cực kỳ phẳng, như là có một cái công cụ gì đó sắc lẻm, không có dấu hiệu gì là đục bằng tay hay là dấu vết cưa qua cưa lại gì hết. Nếu mà dùng cưa đồng rải đá thạch anh vào và kéo qua kéo lại cưa đá thì cực kỳ lâu, tốn rất nhiều thời gian. Nếu mà cưa tay thì chắc chắn là các công nhân phải nhận ra đường cắt không thẳng thì đã bỏ dở ngay từ đầu, chứ không đợi là vết cắt đi sâu vào như thế mới phát hiện ra là đường cắt bị xéo và lỗi.
Điều này chứng minh rằng người Ai Cập cổ đại đã sử dụng một loại máy móc gì đó rất là tân tiến để cắt đá rất nhanh, mới tạo ra một cái đường cắt như trong hình. Có thể là kỹ thuật này đã bị thất truyền, hay là họ được giúp đỡ từ một nền văn minh ngoài không gian. Đây vẫn là một cái bí ẩn thâm sâu. Còn bạn thì nghĩ sao? Bí ẩn nữ vương cai trị lâu nhất. Đây là lối đi vào đài tưởng niệm hay là khu lăng tẩm lăng mộ có vị vua. Đây là đường đi vào ngôi đền tang lễ của Hatshepsut. Ôi, bán buôn dữ rồi. Mới có móc đồ di sản ra bán không? Đây toàn là đồ di sản không? Toàn là báu vật, kho tàng trong đây không? Ủa, quần này sẽ giống bên Thái Lan gì? Rồi vậy sao ăn? Dán lên ăn. Sao ăn? Ăn Ăn làm sao, uống làm sao? Này đeo để Rồi đeo. hội múa may rồi kia thôi chứ. How I can do it? Đeo có cười gì? Don't eat. How I can do it? Ok. When I wear. Okay. How will you eat? Same Egyptian. Mở đúng không? Mở lên gì đó. Rồi và thêm một ngày nữa tại Luxor, Thebes cổ của Ai Cập. Đây chính là đền mai táng, đền lễ tang rất là nổi tiếng của một nữ vương, đó chính là Hatshepsut. Người trị vì suốt khoảng 20 năm, là nữ vương pharaoh đầu tiên và trị vì lâu nhất trong lịch sử của Ai Cập cổ đại. Một cái đền này có thể là treo và thiết kế rất là ấn tượng bởi vì đúc sâu vào bên trong của một vách núi. Xung quanh đây còn có rất là nhiều những ngôi mộ khác, và sau lưng của ngôi đền này đó chính là thung lũng của các đế vương. Bây giờ chúng ta sẽ đi vào bên trong nha. Cũng như truyền thống của các vị pharaoh khác thì ngôi đền này để thờ vị thần Amun-Ra, và trên đó chúng ta sẽ thấy rất là nhiều các vị thần đứng ở trên từng cột như vậy, nhưng mà bây giờ một số tượng đã bị phá hủy. Bây giờ phải lên bậc thang này thì mới được đi vào bên trong điện chính của ngôi đền. Ngôi đền này có 2 tầng nha, tầng dưới và tầng trên. Hatshepsut là nữ vương đầu tiên và trị vì lâu nhất của Ai Cập cổ đại vào thời Tân Vương quốc vào khoảng triều đại thứ 18. Nữ pharaoh Hatshepsut là nhiếp chính cung hoàng hậu của Thutmose thứ hai, nhưng mà ông này mất sớm. Sau đó thì có một người con trai để nói giỏi thì còn rất là nhỏ nên bà là vương hậu nhiếp chính. Lúc này thì bà đã thành thái hậu và nhiếp chính, bà nắm quyền và sau đó trở thành nữ pharaoh đầu tiên. Phụ nữ mà trở thành một pharaoh là một cái gì đó rất là bất thường và khác thường. Có thể nói là bà là một người cũng có rất là thế lực trong triều đình ngày xưa. Bà mới có thể xưng ngôi và trở thành nữ vương đầu tiên của triều đại Ai Cập phồn thịnh nhất vào vương triều thứ 18 của Tân Vương quốc. Sau khi đi khỏi tầng thứ nhất thì bây giờ phải đi thêm một bậc thang nữa thì mới lên điện chính. Bầu trời xanh ngắt luôn. Rồi tảng đá đồ quá trời bự rồi nè. Núi non ha, đây quá trời nóng, không một bóng cây nữa. Có thể thấy thì ngôi đền tang lễ của Hatshepsut thì có mặt tiền cực kỳ đẹp, rất là ấn tượng. Nhưng vào bên trong thì hầu hết điêu tàn bị phá hủy. Bởi vì sau khi con trai của bà trở lại làm pharaoh, sau khi bà mất thì con trai của bà cũng như là các pharaoh kế nhiệm sau này đều muốn phá hủy hết tên tuổi, danh tính và thậm chí là lăng mộ của bà cũng bị đập bể luôn, để cho người Ai Cập không còn tôn sùng một cái nữ vương, bởi vì họ không muốn nữ quyền can dự quá nhiều vào việc quản lý và điều hành quốc gia. Ngôi đền này thì được tể tướng của bà cho xây dựng. Bà đã cho đục một cái bức tượng nhân sư, nhưng mà với hình tượng là một cái con sư tử cái, có 2 đôi tay, có cặp tay và còn có râu nữa, trong khi bà là phụ nữ nhưng bà cũng đã gắn râu giống như các vị pharaoh. Xác ướp của bà cũng được tìm thấy trong thung lũng các vị vua, thay vì nằm ở thung lũng các hoàng hậu. Bà cũng đã cho xây dựng cái bút tháp cao nhất thế giới mà hôm qua mình đã thấy trong đền Karnak, và bà cũng đã cho trùng tu và sửa sang và xây dựng rất là nhiều đền đài ở trong đền Karnak. Ngoài ngôi đền của Hatshepsut thì chúng ta còn thấy rất là nhiều ngôi đền khác như là Seti I, Ramses, Đại Đế, cũng như là rất là nhiều các ngôi đền ở xung quanh khu vực này. Mình thì lại thấy cuộc đời của bà nữ vương Hatshepsut này rất là giống với một người phụ nữ quyền lực nổi tiếng của Trung Hoa, đó chính là Võ Tắc Thiên. Bà Hatshepsut này cũng tự xưng đế và tự cho mình là con của những vị thần và xuống đây để cai trị trần gian. Bà đã chơi rất là nhiều chiêu bài chính trị và thể hiện dù là mình phụ nữ nhưng mà vẫn có quyền hành mạnh mẽ như là những người pharaoh có thể cai trị được quốc gia. Ngày xưa thì khu vực này không có người dân sinh sống đâu, mà bây giờ do là người dân nhà hiện đại họ xây dựng ở khu vực này, và sau đó thì chính phủ Ai Cập cũng đã
đuổi người dân quay về hướng bên kia và đập bỏ những cái nhà hiện tại bây giờ để trả lại, bởi vì khu vực này toàn là báu vật di sản ở dưới thôi, có những ngôi mộ mà người ta vẫn còn tiếp tục quá trình khai quật. Do đây thì mình mới thấy là từ thời xa xưa không chỉ có đạo Hindu đâu mà Ai Cập cổ đại người ta cũng rất là tôn sùng hình tượng của những con bò, và con bò ở trong tín ngưỡng của Ai Cập cổ đại có nghĩa là thần Athor. Thần Athor là tượng trưng cho sự bảo vệ, sức mạnh và niềm vui âm nhạc trong cuộc sống. Mọi người thấy trên đây có một cái hình tượng đó là nữ vương Hatshepsut đang bú sữa bò, một con bò rất là lớn, và bà đang ở bên dưới bú bầu sữa của con bò, tức là bà được tiếp thêm sức mạnh và niềm hân hoan từ những vị thần. Ở đây mình còn thấy tượng của Hatshepsut trong hình của là tai bò, hình tượng gương mặt của Hatshepsut nhưng mà tai bò chứng tỏ bà là một á thần, tức là để chứng minh dòng máu của các vị thần đang chảy trong con người của bà. Hatshepsut không chỉ là một trong những phụ nữ quyền lực nhất Ai Cập cổ đại mà còn là một nhân vật lịch sử đầy bí ẩn. Như là vì sao phải cải trang thành nam nhân, bà đã cho vẽ hình của mình với râu giả, vương miệng đôi và dáng dốc như nam giới. Làm sao bà có đủ quyền lực để mà vượt qua mọi quy tắc và trở thành pharaoh thực sự? Vì sao người con trai của bà sau khi lên ngôi trở thành pharaoh thì lại đập phá tượng của bà, đục bỏ tên bà ra khỏi các công trình, viết lại danh sách pharaoh, bỏ qua bà hoàn toàn? Tất cả đều là một bí ẩn chôn vùi ngàn năm qua mà thôi. Bí ẩn hầm mộ quy mô Ai Cập La Mã. Tạm biệt Luxor, giờ chúng ta hãy di chuyển lên thành phố biển, đó chính là Alexandria. Wow, một cái giếng trời quá trời cao luôn. Đây chắc tầm 20 mét mà người ta đào sâu xuống dưới nè. Ngày xưa, bây giờ thì mình có kỹ thuật để xây cao lên, còn ngày xưa thì người ta phải đào xuống dưới để làm hầm mộ. Dưới này giống như một cái mê cung hầm mộ tầng tầng như này. Đây có một cái lối đi vô trong nữa nè, mà phải cúi người xuống mới chui qua được. Ôi rộng quá. Wow. Ôi nhưng mà luôn trong đây một quần thể lăng mộ dưới lòng đất rất là lớn. Mọi người thấy là dưới tầng hầm sâu tới 30 mét rồi. Unificador del Sao xương ngày xưa bự vậy ta? igual como los Này đâu phải xương người đâu, xương người giờ bự vậy. Này xương động vật. Alejandro Magno. Này xương động vật chứ không phải xương người. Después de Alejandro Magno, los Ptolemaios. Cái cù lẳng này đâu phải. Uno es el fundador, es el sumo, xương sống el sumo comandante de Alejandro Magno. Alejandro Magno tenía 7 ejércitos diferentes. Hầm mộ Sukhafa, một điểm tham quan rùng rợn, nổi da gà ở thành phố mang tên vị tướng trẻ Alexander huyền thoại của Hy Lạp cổ đại. Nơi đây được coi là một trong 7 kỳ quan của thời Trung Cổ, nổi tiếng với sự pha trộn kiến trúc và nghệ thuật đặc trưng của 3 nền văn hóa lớn, đó chính là Ai Cập cổ đại, Hy Lạp và La Mã. Hầm mộ được xây dựng vào thế kỷ thứ 2 sau công nguyên, ban đầu được cho là nơi chôn cất của một gia đình giàu có nào đó, nhưng mà tới nay người ta vẫn chưa biết được hầm mộ này xây lên là cho ai hết. Từ hầm mộ tư nhân, nơi này đã trở thành một cái nơi chôn tập thể, khả năng chứa lên tới 300 xác ướp. Hầm mộ này được phát hiện tình cờ vào năm 1900 khi mà một con lừa chở đá vô tình rơi xuống một cái hố, để lộ ra lối đi vô hầm mộ. Một cái giếng tròn rất là lớn ở giữa, nơi mà người ta sẽ hạ xác xuống bằng dây. Những người tham gia tang lễ sẽ đi xuống bằng bậc thang. Có 3 tầng tất cả. Tầng đầu tiên có một cái tiền sảnh lớn được sử dụng làm nơi tập trung của những người đưa tang trong các nghi lễ. Xuống tầng thứ 2, chứa các phòng chôn cất dành cho các thành viên trong gia đình, và sau đó là một cái khu chôn cất cộng đồng tập thể. Ôi lộn luôn á. Bên này đang còn nữa này. Đúng là mê cung với lòng đất luôn á. Quá trời rộng rồi. Cháu ơi. Đến tầng thứ 3, nơi này từng bị ngập nước hoàn toàn và chỉ được tiếp cận sau một cái dự án phục hồi và thoát nước quy mô lớn, nhưng mà chỗ này đã bị hư hại rất nhiều. Ngoài ra còn có nhiều tầng hầm và gian phòng rất là bí ẩn, không biết sẽ dẫn đi đâu. Cái này đá là đất rồi em. Đất đá. Nhưng mà cái này ta làm lâu rồi, còn bữa mình đi bên Indo rồi người ta làm thế này mới mấy trăm năm rồi. Mà giống nhau quá vậy. Trời ơi, quá trời sâu luôn, nó luồn trong này nè, đi tới đâu luôn. Cái này là hồi xưa này là cái gì rồi? Này giống như lối vào địa ngục vậy trời, dưới lòng đất. Ôi.
Mà sao dưới này có không khí thở được hay vậy trời? Vậy là cái này giống như một cái nghĩa trang mà để lâu lâu người ta xuống người ta viếng không? Đúng Người nhà rồi, mình cái á. này nghĩa địa rồi. Giống như bây giờ thời cổ hiện đại mình thiêu lại cái gọn con cục nhỏ xíu vậy nè. Cái cho mà để vô cái hũ cho cái mình để trong Người ta bỏ hồn vô đây. để trong cái Hồn đi đâu hết người ta đi chơi vậy trời. Hòm kia lên trên đất rồi đó. chắc chắn ngày xưa khi vô hầm mộ này sẽ có cảm giác rất là âm u rùng rợn và còn hửi thấy mùi tử khí nếu không được xử lý tốt. Hầm quá trời lớn kết nối với nhau như một mê cung, xung quanh toàn là những hốc đá và quan tài đáng sợ. Cho tới nay thì người ta cũng không biết mục đích thật sự của hầm mộ này là gì, dùng để chôn cất những ai và tại sao lại quy mô lớn tới như vậy. Có lẽ là chỉ có những người khuất mày khuất mặt ở trong hầm mộ này mới biết mà thôi. Cảm ơn cô chú anh chị các bạn đã theo dõi phần này và nhớ đăng ký kênh Phahoka để sẽ dịch khắp thế gian khám phá những điều bí ẩn độc lạ và những di tích văn hóa trên khắp thế giới nha.